Được mẹ mắm. Quê nóng mì quán đoại dương đây làm vườn dâu tây trang đầm rúng ơi đèn bí nọ mỏi miên mà béo mà chúc mình phải khóc vườn dâu tây địa phương đẹp lắm văn mây mà đầy ngắm ta ơi hắn giờ nay nhằm tha văn mời mọi thi mà đông đúc chăn ơi đây xã Đoài Dương quê hay